Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 70, sau khi nữ thi kia thoát khỏi bảo tháp, cô ta liền triệu hồi tinh kiếm xuất hiện và thu thân thể Chu Giật vào trong. Tiếp theo, khi đã thu Chu Giật vào trong, bàn tay nữ thi kia vẫy nhẹ, bảo tháp lập tức thu nhỏ lại rồi bay về phía Vương Lâm. Làm xong, thân thể nữ thi kia khẽ động, cây kiếm trong tay hóa thành một con kim long gào lên một tiếng rồi mang theo nàng rời khỏi nơi đây. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, có người lẩm bẩm nói, đúng là Vũ Chi tinh kiếm, không biết đây là kiếm thứ mấy ha ha. Dứt lời, hắn liền bay về phía con cự long kia. Trở lại với Vương Lâm, sau khi nữ nhân kia rời đi, cảm nhận được nơi này đang sụp đổ, Vương Lâm mau chóng nhìn Sắt Hổ nói, Sắt Hổ huynh, tinh la bàn. Nghe vậy, Sắt Hổ tỉnh táo lại lập tức lấy bảo vật kia ra, nhìn thấy nó, Vương Lâm cùng Sắt Hổ liền nhảy lên. Ngay sau đó, Sắt Hổ điều khiển tinh la bàn bay đi, vừa bay, hai người cũng phải mau chóng tránh né khỏi những khe nứt đang sụp đổ. Rốt cuộc sau một hồi, cả hai cũng trở ra được khoảng không gian lúc trước. Thế nhưng đang đi, Chu Thái từ trong đám mây đen đột nhiên xuất hiện phía sau. Sau đó, hắn ta cùng chiếc quan tài liền đáp thẳng vào trong tinh la bàn. Vừa tới, hắn ta đã nhìn thấy Vương Lâm nói: "Tiểu tử, la bàn này hư hại quá nghiêm trọng, giải phong ấn cho ta sẽ tặng ngươi 2 con rối hóa thần hậu kỳ và công pháp giúp ngươi an toàn rời khỏi đây." Với tu vi của tiền bối, tất nhiên không muốn làm nô bộc, điểm này tại hạ hiểu rõ, nhưng phương pháp mở phong ấn ta cũng không biết. Tăng Ngưu, ngươi thật sự nghĩ rằng mình là chủ tử sao? Phương pháp giải phong ấn ta sẽ đi tìm, nhưng chớp mắt ta phải giam ngươi lại. Dứt lời, Tôn Thái liền xuất thủ, một cái thủ trảo từ trên người hắn xuất hiện, rồi đánh thẳng về phía Vương Lâm. Đối diện với lão ta, Vương Lâm không hề do dự, lập tức xuất ra bảo tháp. Nhất thời, khi thứ này phát sáng, một luồng ánh sáng vàng cũng liền bạo phát, phá nát thủ trảo màu đen đang ập về phía hai người Vương Lâm. Chẳng những vậy, kinh khí còn đập mạnh vào người Tôn Thái, khiến hắn ta thổ huyết. Đến đây, Vương Lâm liền nhìn lão già kia nói: "Ý cảnh trên bảo tháp này chính là vật khắc chế ngươi, ta chỉ cần động ý niệm, ngươi lập tức bỏ mạng, ngươi tin hay không?" Nghe Vương Lâm nói những lời này, Tôn Thái bắt đầu dao động, trong lòng nổi lên một sự khiếp sợ, thân hình lùi nhẹ về sau quát: "Hôm nay, lão phu không chấp tiểu bối như ngươi, nếu ngươi muốn hủy tam hồn của ta thì cứ tự nhiên, xem lão phu phản kháng thế nào." Nói xong, hắn nhanh chóng bay về phương xa. Thấy vậy, Vương Lâm mới thở phào nhẹ nhõm, sau đó anh ấy lẩm bẩm nói: "Tên Tôn Thái này, nếu diệt được đệ tứ hồn thì hắn mới thật sự trở thành nô tài. Hắn là đại trưởng lão Thi Âm Tông, sau này huynh phải cẩn thận một chút." "Không sao, giữ lại người này sẽ có tác dụng, nếu không khi trước ta đã dùng bảo tháp diệt nguyên thần của hắn rồi." Nghe vậy, Sắt Hổ gật đầu, sau đó hai người lại tiếp tục ngồi trên tinh la bàn và hướng về phía xa mà bay đi. Khi cả hai rời khỏi, Tôn Thái mới lại một lần nữa xuất hiện, nhìn chăm chăm vào họ, trên miệng lão ta không ngừng lẩm bẩm rồi tính toán. Còn Vương Lâm và Sắt Hổ, hai người ở trên tinh la bàn bay được thêm một đoạn thời gian thì la bàn bắt đầu xuất hiện thêm những vết nứt. Tới đây, hai người dừng lại, Sắt Hổ nhìn Vương Lâm nói: "Tăng huynh, tinh la bàn không thể sử dụng, chúng ta chỉ có thể tự mình bay đi." "Sắt Hổ huynh, ta có thể sửa được tinh la bàn." "Tốt rồi, Tăng huynh, ta sẽ không để huynh sửa chữa không công." "Sửa chữa tinh la bàn cần rất nhiều vật liệu quý, nếu ta sửa được, tinh la bàn sẽ trở thành vật của ta, mong Sắt Hổ huynh thứ lỗi." Nghe vậy, Sắt Hổ mặt xìu xuống, thế nhưng Vương Lâm lại nói tiếp: "Nếu Sắt Hổ huynh cảm thấy khó xử, tại hạ vẫn sẽ sửa chữa cho huynh với tình bằng hữu." "Tăng huynh, nói thật sao?" "Hoàn toàn là sự thật, chỉ có điều tinh la bàn này tại hạ cũng phải được sử dụng, sau này khi ta đến mượn thì đừng từ chối có được hay không?" "Tăng huynh, huynh đã coi Sắt Hổ ta là bằng hữu, ta sao lại hẹp hòi được, ngày hôm nay ta dứt khoát tặng luôn cho huynh." Dứt lời, Sắt Hổ vung tay, ấn ký trên la bàn liền biến mất, rồi nhìn Vương Lâm nói: "Tăng huynh, tinh la bàn này thuộc về huynh rồi." Nghe vậy, Vương Lâm đáp: "Còn phải nhờ Sắt Hổ huynh hộ pháp cho ta, bây giờ tại hạ sẽ tế luyện và sửa chữa nó." Dứt lời, Vương Lâm liền ngồi xuống, hai tay bắt đầu kết ấn, một luồng ánh sáng cũng liền phóng vào tinh la bàn và bắt đầu sửa chữa nó. Cứ như thế, hai đạo thân ảnh lặng yên trôi nổi giữa khoảng không rộng lớn, một người vung tay, một người liên tục kết ấn. Ở phía xa, Tôn Thái thấy Vương Lâm tiến hành sửa chữa tinh la bàn thì âm thầm cảm thán, hắn muốn ra tay giam cầm Vương Lâm nhưng lại lưỡng lự, cuối cùng vẫn là không dám động thủ mà chỉ lặng lặng đứng nhìn. Không lâu sau, rốt cuộc Vương Lâm cũng dừng lại. Thấy vậy, Sắt Hổ nhanh nhẩu hỏi: "Tăng huynh, thành công rồi sao?" "Đáng tiếc vật liệu không đủ, chỉ có thể sửa chữa những chỗ hư tổn, nhưng rời khỏi vùng hư vô này thì không có vấn đề." Dứt lời, Vương Lâm cùng Sắt Hổ liền nhảy lên, ngay sau đó hai người lại tiếp tục phóng đi trong không gian hư vô. Cứ thế, hai người lặng yên ngồi trên nó rồi bay đi. Chuyển cảnh tới một nơi khác, lúc này Chu Giật đã từ trong tinh kiếm đi ra, ngay lập tức nữ nhân kia liền nhìn hắn nói: "Nếu ngươi muốn khôi phục nguyên thần, chỉ có thể dựa vào Vũ Chi tinh kiếm mà thôi." "Đình Nhi, muội cần gì phải làm như vậy? Tinh khí tích lũy bao nhiêu năm, muội muốn hao tổn hết hay sao? Ngươi là tiên tôn do ta sắc phong, ta không muốn ngươi bỏ mạng. Còn nữa, ta không phải là Đình Nhi." "Đúng, ta đã nhớ tất cả, vậy hãy để ta rời khỏi chỗ này đi, ta đã không còn là người rồi. Nhưng cái tên Đình Nhi này, ta rất thích."
Nghe vậy, Chu Giật ngẩn người ra, ánh mắt hiện lên vẻ vui sướng, khẽ nói: "Đình Nhi." Dứt lời, hắn nhìn nữ nhân kia đắm đuối. Còn nữ nhân kia, sau một hồi yên lặng, nàng đột nhiên bay về phía trước, tinh kiếm trong tay khẽ vung lên, ngay sau đó cầm kiếm chỉ thẳng lên trời, thanh âm vang lên quát: "Vũ Chi Nhị kiếm, xuất!" Dứt lời, lại một con kim long từ dưới mặt đất xuất hiện, đứng sừng sững giữa trời, đối nghịch với con kim long kia, cất lên tiếng gầm gừ. Thấy thế, ở phía xa tít chân trời, một tên nhìn thấy nó cười nhẹ lẩm bẩm nói: "Lại là một cây vũ kiếm, 4 kiếm đã xuất hiện 2, thứ này phải thuộc về ta." Dứt lời, lão lại bay nhanh đi về phía xa kia. Còn Chu Giật thấy nữ nhân kia hành động như vậy, hắn gào lên nói: "Đình Nhi, dừng lại!" Đáng tiếc, nữ nhân kia vẫn hành động, đứng giữa không trung, cô ta quát: "Hôm nay, Chu Giật, bản vương phong ngươi làm kiếm hồn, ngưng tụ lại một lần nữa, kiếm hồn, xuất!" Dứt lời, một thứ gì đó bay về phía 2 con kim long rồi nổ tung, kinh khí phóng ra làm phiến thiên địa này như quay cuồng, mọi người cảm nhận được nó không khỏi thất sắc. Cùng lúc đó, Vương Lâm đang ở trên la bàn, trong nháy mắt khi nghe thấy tiếng kiếm ngân lập tức ngừng lại. Thấy vậy, Sất Hổ trầm giọng nói: "Tăng huynh, có chuyện lớn xảy ra." Nghe thế, Vương Lâm nhìn cảnh tượng xung quanh thì lẩm bẩm nói: "Đã xảy ra chuyện gì?" Dứt lời, ánh mắt lại một lần nữa đảo quanh nơi này. Tuy nhiên, vì an toàn, hai người lại một lần nữa lao nhanh đi. Sau một hồi thoát khỏi không gian hư vô, hai người cũng dừng lại. Ngay lập tức, cả hai nhìn lên phía trên thì thấy thân hình của nữ thi lúc trước. Đồng thời vào lúc đó, trên trời cao, ở bên trong tinh kiếm, Chu Giật liên tục gào thét nói: "Đình Nhi, thu tay đi, hiện tại đã có 3 vũ kiếm là đủ rồi." Vẫn còn chưa đủ, chờ thêm một lát, vũ kiếm thứ 4 cũng đã sắp thành hình. Lời của cô ta vừa dứt, con kim long thứ 4 liền được triệu hồi. Thế nhưng đúng vào lúc đó, trời cao lại đột nhiên xuất hiện dị tượng. Thấy vậy, nữ nhân kia thanh âm vang lên nói: "Đến rồi." Nói xong, từ trên trời cao, một vị lão nhân cưỡi trên đầu con kỳ lân thú cũng xuất hiện. Nhìn hắn ta, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Tu vi của lão nhân này sợ rằng thông thiên." Dứt lời, một luồng kinh khí đã liền đè ép xuống toàn bộ tiên giới, khiến Vương Lâm khuỵu xuống, trên miệng liền thổ huyết. Bên cạnh, Sất Hổ biết hắn là ai, lẩm bẩm nói: "Lão quái kiếm tôn Lăng Thiên Hậu, tại sao lại tới đây?" Dứt lời, hắn nhìn lên trên thì thấy lão già kia đã mở hai mắt. Sau đó, lão cùng nữ nhân kia võng mồm một hồi qua lại. Cuối cùng lão quát: "Thanh tinh kiếm này hãy giao cho lão phu đi." Dứt lời, lão ta ngưng tụ lực lượng, từ trên trời cao, một thanh kiếm khí ngưng tụ khí thế khủng bố liền đánh về phía nữ nhân kia. Nhất thời, một trận chiến kinh thiên động địa cũng liền diễn ra quyết liệt. Thế nhưng, trong lúc cả hai đang giao chiến thì đột nhiên, từ trên trời cao, một bàn tay từ đâu xuất hiện lại bất ngờ đánh tới người kiếm tôn Lăng Thiên Hậu, khiến hắn ta biến sắc. Sau đó, một thân ảnh lặng lẽ hiện ra, Vương Lâm ngay lập tức nhận ra, lão nhân này chính là Thiên Vận Tử lúc trước mình gặp được. Còn trên trời cao, Lăng Thiên Hậu thấy Thiên Vận Tử tới phá đám thì quát lớn nói: "Thiên Vận Tử, ngươi nếu ngăn trở ta đoạt kiếm thì trở lại Thiên Vận Tinh, hai phái ta và ngươi sẽ máu đổ ngàn năm." Lăng Thiên Hậu, kiếm tiên phải có duyên mới lấy được, ngươi nếu có thể đoạt lấy, tất nhiên là có duyên. Dứt lời, lão ta bàn tay ập xuống, nháy mắt đã lấy được một thanh tiên kiếm, rồi thân hình lập tức biến mất không thấy đâu. Đến đây thì hết tập 71 tinh nghịch, và liệu rằng cuộc tranh đoạt tiên kiếm sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 72 các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!